Chuyện ban đầu của một cô gái đau của một kẻ đang trên điểm qua cô về gã qua hò hẹn cũ thì hai người con gái ấy đã sang sông. Thôi ông đừng làm cho tôi thêm bàng hoàng xúc động. Ông hãy đi đi, ông hãy đi đi. Bà ơi tôi sẽ ra đi để tìm mò thu vào trong giấc mơ buồn bã. Rồi có một chiều nào mà dần chẳng nay quên lại xin bà hãy dành lại phút giây hoài niệm kẻ đang dần. Tôi đã ra đi và cho mình một cuộc sống bên đời cô độc, một loài chim buồn lạc lõng với bao nhiêu vui nào mà còn chẳng nhớ đến một kẻ cùng bà. Thì xin bà hãy quay về nơi kỷ niệm và khóc cho nhau ngày giọt lệ đầu. Ông là ai mà nói ra những lời nghẹn ngào nức nở, nhất chuyện ban đầu của hai kẻ xa nhau? Phải chăng ông là kẻ đã ra đi và bỏ lại sau lưng niềm trống lặng? Giấc mơ xưa cũng đâu có gì nữa, và khi ngủ ngon nằm được biết lòng còn Tình ca ta đã gần yên thao theo dòng. Bà đã hưởng một cuộc trầm và xuân qua hồng, bỏ lại bên đường một ngày kỷ niệm đơn sơ. Tôi đến đây để chúc mừng cho bà muôn lễ vui và đặt cớ cho dần thời trái không bớ sông hồ. Tâm ca, vậy là anh cố tình vĩnh viễn xa em để cho bà bình yên lên nghiệp. Nhưng đó là quyết định của sư mẫu em, làm sao em có thể cãi lời người cho được? Bà ơi, dù không thì bà trở thành là vợ của người ta, còn tôi là kẻ để hạnh phúc. Có biết thương cũng nằm vì mong mấy nào rồi thì thôi cứ bà đi cứ tôi chẳng có quan hà một tôi sẽ tìm thân rồi có là yêu sầu. Đó là lúc bà tình nghĩa trong cuộc sống, tất cả chào nhà với những đứa con sinh. Còn tôi cuộc đời không định buổi sắm hò sẽ vừa chân hoàng.